Hồng Mai xin thân ái kính chào quý khán giả rất thân thương của Đài Việt Nam ở Manica TV trên băng tầng 57.3 và trên mạng lưới Internet toàn cầu vnatv.com. Kính thưa quý vị, hôm nay Hồng Mai đang đứng tại tư gia của hai bác Bùi Văn Thưởng là trưởng trại hàng năm. Năm nay là năm thứ 20 và hôm nay rất là đông quý vị đến đây để tham dự trại hè của gia đình bác. Bên cạnh Hồng Mai là bác trai là Bùi Văn Thưởng và bác gái là cô Bùi Thu Thủy. Và xin bác có nuôi lời chào quý đại vị của Đài VNTV và cũng như cảm tưởng của bác ngày hôm nay, bác thấy vui như thế nào mà bác mỗi năm mà đến đây, là mọi người đến đây cùng vui với gia đình bác. Và con xin mời bác. Dạ, dạ, trước hết tôi xin cảm ơn Đài 57.3 đã đến trang trại chúng tôi để mà quay những kỷ niệm trại hè vui sống mỗi năm. Và xin kính chào quý vị khán giả của Đài 57.3. Và chúng tôi làm trại hè vui sống này cũng năm nay là năm thứ 20 rồi, đã 20 lần rồi. Sở dĩ trại hè chúng tôi còn tồn tại đến ngày nay là cũng nhờ của ban nhạc của Sunflower, của ca nhạc sĩ Michael Số và ca sĩ Hồng Mai rất là dễ thương tập nhạc cho tụi tôi mỗi tuần tại gia. Thành ra tụi tôi mới còn tồn tại đến ngày nay. Và tôi cũng xin cảm ơn tất cả những quý bạn ở đây, mỗi lần mỗi năm tụi tôi kêu gọi đều rất là hăng hái tham gia cái trại hè vui sống này. Sở dĩ đó mà nó còn tồn tại đó là nhờ tụi tôi với là tinh thần thanh niên và hướng đạo hồi xưa. Mỗi lần tổ chức như vậy là có đốt lửa trại và cho mọi người cùng tham gia hết, thành ra nó rất là vui. Là lúc nào tụi tôi cảm ơn là ban nhạc Sunflower lúc nào cũng giúp đỡ cái ban nhạc trại hè vui sống, mang văn nghệ vui sống. Và lúc nào cũng ủng hộ, thành ra tụi tôi mới được tồn tại đến 20 năm nay. Dạ, xin cảm ơn Đài. Và quý vị sẽ đón xem những tiết mục trong chương trình ngày hôm nay thứ 20, lần thứ 20 năm 2018. Xin mời quý vị cùng đón xem nhé. Dạ, xin chào tạm biệt quý vị. Trời hồng hồng, sáng trong trong, ngàn vườn chu nắng ngoài sông. Cành mềm mềm, gió du êm, lọc mọi hơi ít ngọt qua màu duyên. Đàn nhịp nhàng, hát vang vang, nhạc hoa ta đón hè sang. Hè về trong khóm trúc mềm đầu bờ, hè về trong tiếng gió dịu giật giờ, hè về gieo anh tơ. Mương khuông nghe nắng đùa bay tóc đàn chim cánh đỏ trời. Vân vân đôi mai treo lư thứ thuyền ai biến trôi. Chân đồi thanh thanh hương sen nồng ướp gió trăng khi chiều rơi. Hè về, hè về nắng tung ngọn sóng khắp nơi. Hè về, hè về tiếng ca nhiễm vang lên cờ đu gầy suối mơ ngập trời gió ngát. Hoa sẽ chơi phơi khi dưới thắm nét cười làm ta tiếp yêu đời. Khi dưới trăng rừng thơ để phím ngóc đường thơ để tình nhạc người xưa. Hè về non sáng trong trong ngàn vầng trăng nắng ngoài sông. Cành mềm mềm gió du êm lòng mong người bên nắng qua màu xuyên. Đàn nhịp nhàng hát vang vang nhạc bay nắng kia xa. Hè về trong khóm trúc bên đầu bờ, hè về trong tiếng sáo dịu dần dần, hè về gieo anh thơ. Quan quan nghe đêm đùa bay trăm đàn chim.
Chuyện trò thân mật và có những cái giờ phút vui vẻ với nhau với cái tính cách thanh niên tính và sinh hoạt ở ngoài trời. Dạ, xin kính chào quý anh chị em xa gần. Tôi rất là cảm động mỗi năm mỗi đông hơn và nghe theo lời kêu gọi ham vui của tụi tôi, các bạn cùng đến tham gia để hè vui sống. Tôi rất là thành thật, rất là vui mừng. Mỗi ngày một lớn mạnh, tuy là tuổi già sức yếu nhưng mà cũng phải ráng để chung vui với mọi người. Dạ, xin cảm ơn rất là nhiều. Chúng tôi nhân danh đại trưởng và đại diện ban tổ chức xin chào tất cả quý vị xa gần và bà con khắp nơi. Theo đáp lời mời chúng tôi là quý vị đến đây đông đủ vậy, chúng tôi rất ấm lòng lắm. Thành thật cảm ơn tất cả bỏ thì giờ đến đây gặp ở bè bạn cũ mới với chúng tôi. Hy vọng hàng năm những năm vui và những niềm vui và nụ cười tươi vui còn mãi trong lòng chúng ta. Với lòng thành thật và ước mơ, tôi là nghĩ đại hè này là của chung chúng ta chứ không riêng của ai, để quý vị sinh hoạt đồ hộp với nhau. Thì mong quý vị nghe lời những người hướng dẫn đó để chúng ta đi vui vẻ. Vậy bà con cũng đề nghị tôi lập lại bạn trại hè thất ngân bất cứu, nghĩa là câu 7 chữ 8 câu về trại hè. Thì tôi sắp xếp là dần e hết. Cùng mời nhau đến trại hè. Trại hè năm trước vẫn còn nghe, vẫn nghe luôn. Bà con nay đã đi gần té mà vẫn còn khoe thích trại hè. Tên anh không đến buồn thấy mẹ. Chị về lệ mừng mắt đỏ que, ôm nhau khóc mắt đỏ que. Nhắn nhủ mấy em hàng năm xin hợp hè em nhé. Mang ngàn chuyện lẻ kể nhau nghe. Thank you. Việt Nam nghe từng vào đời, Việt Nam hay câu nói trên đầy hồi. Việt Nam nước tôi, Việt Nam tiếng gọi là người. Việt Nam hay câu nói sau cùng đi về đời. Việt Nam thay miền sinh tươi, Việt Nam nghe đoàn sớm vui. Tự do của mình mang ái muôn đời. Việt Nam kêu gọi sự mau, Việt Nam kêu gọi thương nhau. Việt Nam đi sẽ đánh tiền vui dài lâu. Việt Nam trên đường tương lai, lửa thiên cho toàn thế giới. Việt Nam có quyền tranh đấu cho đời. Tình yêu đến là kỳ giới, tình thương đem về muôn nơi. Việt Nam đến chỉ nói.
như say tình người. Trông hát cười đùa vang vang, còn Việt Nam chịu con tim này còn chịu khôi kiêu hùng. Khắp muôn phương trời là luôn nói đôi trong đời, gặp nhau trong ngâm mô như năm sáng ngời. Mồ hôi trên cánh đồng, mẹ ru trên núi sông, tình quê hương ta ôm ấm trong lòng. Chúng ta là vượt sông pha, chúng ta là ngâm nước phương xa, chúng ta là bao nước vùng qua, chúng ta là đường đó bạn thôi. Hành trang ta đem trong đời một khối âm, một tấm lòng, Việt Nam yêu ai thương nhau, Việt Nam nghĩ sẽ ở thêm vui dài lâu, Việt Nam trên đường yêu ai.